오늘 읽은 말씀 중에 8절 말씀에 보시면 그 두루마리를 취하심에 네 생물과 24장로들이 그 어린 양 앞에 엎드려 각각 검은고와 향이 가득한 금대접을 가졌으니 이 향은 성도들의 기도들이라 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay khai huyền đoàn nàng cầu 8 thì thi ngày lấy cuốn sách 4 sinh vật và 24 trưởng lão xốc mình xuống trước trên con, mỗi người cầm một cây đánh hạt và một bát vàng đường đầy hương. Đó là lời cầu nguyện của các thánh đồ. 성도들의 기도들이라 그래서 제목을 기도 24, 25 영원을 누리는 기도다 그런 제목입니다. Hôm nay chủ đề là cầu nguyện đón Christ 24 giờ 25 giờ thì may mắn. 지난주 암송들은 여자의 재벌 창세기 3장 16절입니다. Kinh Thánh tuần trước là Sáng thế ký đoạn 3 câu 16. 함께 암송하겠습니다. 시작. 또 여자에게 이르시되 내가 네게 임신하는 고통을 크게 더하리니 네가 수고하고 자식을 낳을 것이며 넌 남편을 원하고 남편은 너를 다스릴 것이니라 하시고. 아멘. 금주의 암송구절은 아담의 죄벌 창세기 3장 17절입니다. Kinh Thánh tuần này Sáng thế ký đoạn 3 câu 17. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 아담에게 이르시되 네가 네 아내의 말을 듣고 내가 네게 먹지 말라 한 나무의 열매를 먹었은즉 땅은 너로 말미암아 저주를 받고 너는 평생에 수고하여야 그 소산을 먹으리라. 아멘. 지난주 강단 말씀은 보좌 24, 25 영원 누리는 기도라는 제목으로 말씀 주셨습니다. Chủ đề tuần trước cầu nguyện cho ngôi thì 24 giờ 25 giờ may mắn. 내 안에 임하는 보좌의 능력 24 누리는 기도. Cầu nguyện tận hưởng quyền năng của ngôi chồng tôi 24 giờ. 현장에 임하는 보좌의 여정 25 확인하는 기도. Lời cầu nguyện xác nhận hiện trường của người cha đồng ruộng 25 giờ. 교회에 임하는 보좌의 이정표 영원의 기도란 내용으로 말씀 주셨습니다. Lời cầu nguyện may mắn là cột mốc ngôi đến với hội thánh. 서론적으로 이해해야 될 부분이 있습니다. Mở bài chúng ta cần hiểu một cái. 하나님께서는 이 세상을 말씀으로 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời sáng tạo thế gian này. 그리고 그 말씀을 그대로 성취하신 분이 계신데 바로 예수 그리스도십니다. Bằng lời Đức Chúa Trời đó là Chúa Giêsu Christ. 그 말씀대로 예수를 우리가 영접하고 하나님의 자녀가 되었습니다. Sau đó thì sau khi tiếp nhận Chúa ấy thì chúng ta còn Đức Chúa Trời. 우리가 하나님 자녀 되었지만 이 땅에 사는 동안 연약하기 때문에 성령의 보혜사를 보내셔서 우리와 함께 동행하시고 우리를 깨닫게 하시고 생각나게 하시고 보호하시고 역사하십니다. Nhưng mà chúng ta yếu đuối cho nên là chúng ta cần sức mạnh từ Đức Chúa Trời. 그래서 이 성부, 성자, 성령 바로 삼위 하나님이 우리와 함께 하십니다. Cho nên là Đức Chúa Trời luôn luôn cùng với tôi. 요한계시록은 하나님 나라의 그런 중요한 것을 많이 보여주고 계십니다. Khai huyền là có nội dung là bí mật Đức Chúa Trời. 하나님은 말씀으로 역사하시죠. Luôn luôn Đức Chúa Trời là bằng lời. 예수 그리스도는 이 땅에 오셔서 이 말씀을 직접 성취하셨습니다. Chúa Giêsu là xuống đất này là và hoàn thành. 성령께서는 이 구원을 완성하시고 우리를 이뤄 나가시기 위해서 보증하십니다. Thánh linh là luôn luôn là hướng dẫn tôi. 그래서 구원받은 하나님의 자녀는 성삼위 하나님의 이 축복 속에 있는 것입니다. Cho nên là con Đức Chúa Trời luôn luôn ở chúc phúc này. 예수님께서 제자들을 데리고 감람산에
올라가서 저 밑에 예루살렘 성전을 바라보셨습니다. Thì Chúa Giêsu là lên núi Olive thì sau đó thì nhìn thấy là thế gian này. 마태복음 24장에 보니까 그때 제자들이 성전을 가리키면서 얼마나 아름답냐. 저것이 46년 동안에 지어졌고 얼마나 웅대하냐. 막 자랑을 했습니다. Theo đoạn Matthew 14 là các môn đồ thì bảo là tòa nhà kia là rất đẹp. 그때 예수님께서 너희가 보는 저 성전이 돌 하나도 도로 위에 남지 않고 다 무너질 것이다. 그렇게 말씀하셨습니다. Nhưng mà Chúa Giêsu bảo là tòa nhà kia là sẽ sụp đổ. 제자들이 궁금해서 그럼 어느 때에 이런 일이 있겠습니까? 이렇게 질문했습니다. Thì các môn đồ hỏi lại là khi nào sụp đổ. 너희가 미혹을 받지 않도록 주의하라. 그러면서 말씀을 쭉 하셨습니다. Thì Giêsu bảo là chú ý gì đó. 예수 믿는다고 핍박하고 죽이고 막 하는 그런 일들이 있겠지만 너희가 절대 흔들리지 말라. Mặc dù các môn đồ có bị bắt bớ là gì đó thì nhưng mà là không rung động. 그때 이후로 그 얼마 안 가서 주 70년에 그 성전이 그 말씀대로 그대로 다 무너졌습니다. Sau đó thì năm 70 năm thì 예수님께서는 sụp đổ rồi. 그 상황들을 미리 쭉 말씀해 주셨습니다. Giêsu là giải thích rồi. 전쟁이 일어나고 그러면서 막 난리가 일어나고 막 여러 가지 문제가 올 텐데 바로 이런 일이 겨울에 일어나지 않도록 기도하라 그랬습니다. Thì là các chiến tranh là phát sinh như vậy là các bạn là hãy cầu nguyện đi. 겨울에 전쟁이 일어나면 고생을 많이 하거든요. Nếu mà mùa đông thì có chiến tranh thì rất vất vả. 그리고 해산하는 그 여인들이 굉장히 고생 많을 것이다 이렇게 말씀하셨죠. Và cũng là người phụ nữ là sinh con thì cũng vất vả. 전쟁이 일어나면 제일 피해 본 사람이 여자들과 임신한 분들이 제일 피해를 많이 보죠. Nếu mà chiến tranh thì phát sinh thì là người trẻ con này, phụ nữ này là rất là vất vả. 예수님께서는 그 말씀하시면서 마지막 때로 쫙 흘러가셔서 마지막 종말 때의 말씀을 하시기 시작하셨습니다. Thì ông Giêsu giải thích về tân thế. 나라와 나라가 서로 막 전쟁할 것이고 지진이 일어날 것이고 막 여러 가지 막 재앙들이 일어날 것을 쭉 말씀하셨습니다. Các nước mạnh là chiến tranh và cũng là sẽ phát sinh động đất là vân như vậy là tai họa nhiều. 그 여러 가지 일들이 많이 일어나겠지만 마태복음 24장 14절에 이 천국 복음이 땅까지로 증거된 후에 그제야 끝이 올 것이다. 그렇게 말씀하셨습니다. Theo Matthew đoạn 24 câu 14 thì là sẽ phát sinh là tai họa nhiều. 하나님의 말씀이 모든 것이 다 성취되고 한 가지만 아직 남아 있습니다. Tất cả là các lời là sẽ hoàn thành nhưng mà vẫn còn một cái. 바로 그것이 마지막 때 예수님이 이 땅에 오셔서 심판하시는 것입니다. Đó là lúc khi mà tân thế thì có phán xét. 예수님의 재림이 그 속에 있죠. Đó là gì nhỉ? Chúa Giêsu là quay lại. 또 세계복음화도 그 속에 있습니다. Và cũng là trong có là phúc âm thế giới. 그 별일이 다 일어나겠지만 이 천국 아직 때가 아니다. 이 천국 복음이 땅까지로 증거된 후에 그제야 끝이 올 것이다. 이렇게 말씀하셨습니다. Bây giờ chưa đến nhưng mà là phúc âm này là truyền đạo cho thế gian này, sau đó thì là cuối cùng. 그것이 다 이제는 성취되는 그런 모습을 보여주는 것이 요한계시록입니다. Thế chuyện này là về khải huyền. 요한계시록은 지금까지 있었던 모든 말씀이 종합적으로 다 완성이 되고 성취가 되는 바로 그런 말씀입니다. Sách
Cuốn sách khai huyền là có là tổng thể hoàn thành. 그래서 구약의 에스겔서에 나온 그런 마지막 때 예언도 있고요. 또 스가랴서에 나온 그런 마지막 때 예언들도 있습니다. SG và cũng có chuyện và Scalia cũng có chuyện gì đó. 또 이사야서에 나온 그런 마지막 때 그런 장면도 있고요. 그다음에 다니엘서에 나온 그런 마지막 때 그런 많은 말씀들이 있습니다. Sách này cũng có truyền lại Esai và Daniel. 지금까지 나온 구약의 모든 말씀과 예수님의 말씀 종합적인 걸 알고 요한계시록을 봐야 그런 것들이 이해가 되기 시작합니다. Theo Kiều ước và Tân ước thì cả hai là có chuyện ở đây. 그래서 사도 요한은 이것을 환상으로 봤는데 이걸 표현할 길이 없기 때문에 자기가 들었던 그 말씀 그런 부분과 비추어서 또 이제는 그 막 설명을 하죠 이렇게. Người tác giả này là cũng nhìn thấy tâm linh là có giải thích về cái này là sách này. 보긴 보았는데 내가 말로 표현하기 쉽지가 않거든요. Tôi nhìn thấy rồi nhưng mà khó giải thích. 그런 가운데 우리가 이제는 오늘 요한계시록 5장을 보고 있는 것입니다. Thì hôm nay là chúng ta sẽ xem là đoạn 5. 요한계시록 5장에는 하나님의 손에 두루마리가 있습니다. Trong khai huyền đoạn 5 thì có cành Chúa và cũng có ấn. 지금으로 말하면 책이죠. Là kiểu giống như cuốn sách. 그래서 거기 글씨가 다 써 있습니다. Thì kiểu của quyển sách thì có chữ. 그것은 아무도 보지 못하도록 봉인이 돼 있습니다. Cái này là không ai có thể đọc được thì cho nên là đồng gối rồi. 그것도 철저하게 7인으로 보장이 돼 있습니다. 봉인이 돼 있습니다. Đó là bởi cái là đồng gối rồi. 그러면서 그것을 봉인을 떼야 그 기록된 걸 볼 수가 있죠. 근데 그걸 뗄 수 있는 자가 아무도 없습니다. Thì cái này là mở ra thì xem được nhưng mà không ai mở được. 그래서 3절에 보니까 하늘 위에나 땅 위에나 땅 아래에 능히 그 두루마리를 펴거나 보거나 할 자가 없더라. 그러면서 너무 안타까우니까 사도 요한이 거기서 울기를 시작한 겁니다. Thế thì theo câu 3 thì không ai có thể mơ được cho nên là một người Gioan thì khóc luôn. 5절에 가서 보니까 그때 장로 중에 한 사람이 내게 말하되 요한에게 말하되 울지 말라 유대 지파의 사자 다윗의 뿌리가 이겼으니 그 두루마리와 그 7인을 떼시리라 하더라. 그래서 바로 그리스도를 말하죠. 다윗의 지파 후손으로 오신 그리스도를 말하죠. 그리스도께서 이것을 떼실 것이다. 이렇게 말씀했죠. Theo câu 5 thì chí phạt của David là cái này nghĩa là Đấng Christ. 6절에 보니까 내가 또 보니 보좌와 내 생물과 장로들 사이에 한 어린 양이 서 있는데 일찍이 죽임을 당한 것 같더라. 그에게 7뿔과 7눈이 있으니 이 눈들은 온 땅에 보내심을 받은 하나님의 7영이더라. 그리스도를 말하는 것이죠. Thế là cầu 6 là cũng có một động vật là có 7 mắt thì với cái gì đó thì cái này cũng nghĩa là Đấng Christ. 7절에 보니까 그 어린 양은 그리스도를 말하는 것이죠. 그 어린 양이 나와서 보좌에 앉으신 이의 오른손에서 두루마리를 취하시니라 이렇게 말씀을 하고 있습니다. Câu 7 là cũng con chiên là cái này nghĩa là Đấng Christ. 요한계시록 5장에 보면 바로 어린 양이신 그리스도께서 7인으로 봉해진 미래에 대한 기록의 두루마리를 하나씩 인을 떼면서 바로 나타나는 그런 바로 이런 세상의 그런 말씀 성취가 나오죠. Theo là trong khai huyền đoạn 5 thì có bí mật thì khi mà bỏ ra
thì ấn một cái thì cái này là chuyện thế gian này. 일곱 인을 하나씩 뗄 때마다 이 땅에 막 재앙이 임합니다. Mỗi khi mở ra một cái ấn thì là có phát sinh là tai họa. 마지막 일곱 번째 인을 떼는 순간에 일곱 나팔을 든 천사가 나타나게 됩니다. Khi mà mở ra thì ấn cuối cùng thì là thiền sư là ốm loa. 그러면서 천사가 나팔 하나씩 계속 불 때마다 새로운 재앙들이 계속 이 땅에 쏟아지는 겁니다. Khi mà thiền sư thì cối ôm loa một cái thì lúc này thì phát sinh là tai họa cho thế gian này. 그래서 마지막 일곱 번째 천사가 일곱 번째 나팔을 딱 부니까 이제는 그때는 또 일곱 대접을 든 그 천사들이 나타나게 됩니다. Khi mà thiền sư thứ bảy cuối cùng là côi ôm lá ôm loa, như vậy là lúc này thì cũng thiền sư khác thì cũng cấm bắt gì đó. 일곱 대접을 또 땅에다 하나씩 쏟을 때마다 또 엄청난 막 재앙이 이 땅에 임하게 됩니다. Và tiếp tục là thiền sư thì là xuống một bát thì cho đất này thì cũng phát sinh tai họa. 그래서 그리스도께서 일곱 이인을 떼실 때 그 일곱 이인 안에 그것이 다 들어 있는 것입니다. Khi mà mỗi lần đón Christ mở ra thì bởi cái ấn thì là tất cả có ở đây. 마지막 일곱 번째 이인을 뗄 때는 그 안에 일곱 나팔 재앙이 들어 있고요. 일곱 나팔 재앙 마지막 것 이렇게 부를 때는 그리고 일곱 대접 재앙이 이 땅에 막 쏟아지게 됩니다. Thứ nhất là bởi cái ấn, và thứ hai là bởi cái ống loa, và thứ ba là bởi bát. 그 두루마리에 기록된 하나님 말씀이 다 성취된다 그 얘기입니다. Khi mà trong cuốn sách là ký là nói chuyện rồi về thế gian này thì cái này là hoàn thành. 예수님이 그 일곱 인을 끝까지 다 떼시는 동안에 이것이 다 일어난다 그 얘기입니다. Khi mà Chúa Giêsu là mở ra thì một ấn mỗi cái thì cái này là như vậy. 그래서 이걸 이해하기 좋게 딱 요약해갖고 일곱 인 재앙, 일곱 나팔 재앙, 일곱 대접 재앙, 그 777 재앙입니다. Cái này gọi là bởi ấn tai họa, và bởi ông loa tai họa, và bởi bát tai họa. 그 마지막 나팔을 불기 직전에 적그리스도가 나타나게 됩니다. Trước khi thiền sư gọi ống loa cuối cùng thì lúc này là Antichrist là sẽ hiện. 예수님께서도 적그리스도가 나타날 거다 이렇게 말씀하셨죠. Chúa Giêsu cũng bảo là như vậy. 그가 사단의 권세를 받아서 그리스도와의 영적 전쟁이 시작됩니다. Thế thì là như cái này gọi là chiến tranh thuộc linh. 그래서 마지막 나팔이 불려지면 일곱 대접을 든 또 천사가 나타난다. Khi mà coi ông loa cuối cùng là thì cái này cũng sẽ chiến tranh. 그러면서 마지막 재앙과 심판이 시작되는 것입니다. Điều mà cuối cùng tai họa và phán xét. 마지막 대접이 쏟아졌을 때 거짓 선지자가 잡히게 됩니다. Khi mà bát cuối cùng thì xuống trên đất này thì bí bát thì đó. 그리고 이제는 사단이 결박되어서 그때 무저갱에 갇히면서 최후의 심판이 시작이 됩니다. Sau đó thì gì nhỉ? Kiểu địa ngục là bị bắt địa ngục. 이후 새 하늘과 새 땅으로 바뀌게 되고 새 예루살렘이 나타나며 계시록이 끝을 맺게 됩니다. Sau đó thì trời mới và mới
đất mới thì sau đó thì xong. 그러나 구원받은 백성은 성도는 어떤 재앙 속에서도 궁극적으로 승리하게 된다. Nhưng mà con Đức Chúa Trời là mặc dù trường hợp này thì sống được. 그리고 전도자가 되어 오히려 바로 세계 복음화가 이루어진다. Sau đó thì chúng ta là người truyền ra thì phục vụ thế giới. 사람들이 문제가 오면 하나님 앞에 기도하거든요. Nếu mà chúng ta gặp vấn đề thì phải cầu nguyện. 미국에서 9.11 빌딩 한번 mu너지니까 교회가 통통 비었었는데 그 주간에 교회가 꽉 찼다고 그러잖아 이렇게. Khi mà 20 năm trước là mùng 19 thì ở Mỹ thì lúc này thì nhiều người thì vào hội thánh. 하나님이 7.7 재앙을 통해 갖고서 들들 볶고 갖고 사람들이 갈급해져 갖고 예수 한 명이라도 더 구원하시려는 하나님의 계획이 있죠. Đức Chúa Trời có kế hoạch là tai họa 777 là cái này cho thế gian này thì cứu. 그러면서 복음의 사명자는 이때 바로 추수를 거두는 것입니다. 막 열매를 거두는 것이죠. Người truyền giáo lúc này là truyền đạo. 전도자는 그리스도 24, 25 영원히 되어야 됩니다. Người truyền đạo là luôn luôn là 24, 25 mãi mãi. 그리스도는 참왕, 참 선지자, 참 제사장이십니다. Đấng Christ là vua thật và vua được lễ và vua thật lễ. 그리스도만이 우리의 이 모든 근본 문제에서 우리를 구원하시는 길이요 진리요 생명이 되십니다. Christ là đường thật và đắp cho cuộc sống. 빌립보서 3장 1절에서 21절에 보니까 그리스도의 이름 앞에 만물이 복종하게 됩니다. Kinh Thánh Philip đoạn 3 câu 1 đến 21 là nhân dành ngay mỗi vật đều phải phục tùng. 히브리서 13장 8절 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시다고 말씀하셨습니다. Hebrew 13 câu 8 Chúa Giêsu Christ hôm qua ngày nay và cho đến đời đời không hề thay đổi. 예수 그리스도 언약 붙잡으면 바로 어떤 것도 문제가 되지 않는다. Nếu mà chúng ta nắm chắc giao ước thì là không vấn đề gì cả. 언약 잡고 있으면 때로는 불신자들을 볼 때는 좀 교만한 것처럼 보여요. Thỉnh thoảng là chúng ta nắm chắc giao ước thì là người xung quanh người thì là hơi cảm giác lạ. 저는 직장 생활하면서 내가 복음의 언약이 있잖아요. 그러니까는 불신자들이 뭐 이렇게 저리 가고 저리 가고 뭐 여러 가지 하잖아요. 근데 내가 거기 쏠려 다니지 않고 내 언약 붙잡고 가니까 교만한 것처럼 보일 수밖에 없겠죠. 이렇게. Ngày xưa khi tôi làm việc ở công ty thì là nắm chắc giao ước thì là thỉnh thoảng ở người xung quanh thì là coi thường tôi. 자기들하고 놀러 가야 되는데 주일날이면 반드시 교회 가죠. Nếu mà chủ nhật thì đi chơi nhiều nhưng mà tôi phải đến hội thánh. 언약 잡은 요셉에게 형들이 교만하다고 그랬습니다. Joseph cũng vậy là anh trai Joseph bảo là coi thường Joseph. 언약 잡은 다니엘과 세 친구가 교만한 것처럼 보일 수가 있습니다. Daniel và ba bạn là cũng là điều kiểu ngạo. 언약 잡은 바울이 오직 그리스도가 된 이유가 있습니다. Paulo nắm chắc giao ước duy nhất thì là có lý do. 바울의 편지에는 그리스도 안에 있는 누구에게라고 이렇게 편지를 썼습니다. Trong thư của Paulo thì ông ấy viết cho một người nào đó. 그리스도 안에 모든 것이 다 있다. Trong Đấng Christ là có tất cả. 그 안에는 지혜와 지식의 모든 보화가 감춰 있느니라고 말씀하셨습니다. Là trong đó thì có tài sản và có trí tuệ là có tất cả rồi. 실제 그리스도를 놓친 그리스도인이 많습니다. Thực chất là người tin đồ là cũng là bỏ Đấng Christ. 세상 것이 커 보이니까 그리스도보다 자꾸 세상 것을 붙잡는 겁니다. Thế gian này rất to cho nên là chúng ta dễ nắm chắc cái gì khác.
유대인들은 1948년까지 저주를 받았습니다. Do Thái là bị tai họa là nằm đến 1947. 그리스도 이름 나오면 악을 내고 분을 품었습니다. Do Thái thì là khi mà nghe thì đón Christ thì ghét. 사도행전 4장 1절서 12절에 베드로가 안진뱅이를 고쳤기 때문이 아니라 그리스도 이름 말한 것 때문에 법정에 세웠습니다. Công vụ đoạn 4 thì Phêrô bị đưa ra tòa không phải bị ông chữa lành một người quề nhưng bị ông nói đánh giá Đông Christ. 그것을 누가 시킨 것인가? Ai khiển cho? 바로 사단의 역사입니다. Đó là Satan. 사도행전 11장 1절서 18절에 베드로가 이방인 고넬료와 식사했다고 그걸 시비를 걸고 막 그렇게 하게 되죠. Công vụ đoạn 11 thì các môn đồ của Phêrô là đã nói những điều vô nghĩa. 요나가 니느웨에 가서 복음 전하면 안 된다는 그런 사상이 깔려 있습니다. Khi mà Jonah thì cũng là không thể truyền giao được Nineveh. 그래서 예루살렘 교회 촛대가 옮겨져서 사도행전 13장 1절 4절에 안디옥으로 촛대가 옮겨졌죠. Tiếng là các xu hướng là hội thánh Jerusalem chuyển sang là Antioch. 우리는 복음이 필요합니다. Chúng ta cần phúc âm. 복음에 감개가 없으면 죽습니다. Nếu mà chúng ta cảm động phúc âm thì chúng ta bị chết. 우리는 늘 밥이 필요하죠. 그러니까 이틀만 밥 안 먹어도 모든 게 밥으로 보일 겁니다. Chúng ta cần luôn luôn là cơm. 우리는 오직 그리스도로 바로 답을 내야 됩니다. Chúng ta là luôn luôn nắm chắc duy nhất Christ. 초대교회 이후에 중세교회에서도 그리스도가 사라졌습니다. Hội thánh là thời Trung Cổ là cũng mất phúc âm. 그리스도의 자리에 마리아가 올라갔습니다. thay thế Mary. 가나 혼인잔치에서 포도주가 떨어졌을 때 마리아가 예수님에게 부탁해서 문제 해결됐기 때문에 마리아한테 부탁하면 모든 게 문제 해결된다. 그래서 모든 문제 해결자가 그리스도가 아니라 마리아가 된 겁니다. Khi mà tiệc cưới rượu thì lúc này thì mỗi người là luôn luôn xin cầu nguyện cho Mary. 그래서 지금도 천주교에서는 마리아 이름으로 기도합니다. Cho nên là tôn giáo mặc dù hiện nay thì cầu nguyện tên Mary. 그리스도가 주가 아니라 마리아가 주가 돼 있죠. Chú là Mary, đó là sai rồi. 복음 있는 북미는 축복받았습니다. 미국이죠. Bắc Mỹ, tức là Mỹ là có nhận chúc phúc rồi. 그러나 카톨릭 국가 그 남미는 거지 나라가 돼 있습니다. Nhưng mà là Nam Mỹ là cũng là không có chúc phúc rồi. 오직 그리스도냐 아니냐 그 차이가 그렇게 나는 것입니다. Điểm khác nhau là duy nhất đấng Christ hay không. 중세 시대는 이제 바로 왕과 교황이 늘 싸웠습니다. Bao thời điểm Trung Cổ là vua và giáo hoàng là luôn luôn cãi nhau. 그리스도가 사라진 것이죠. Đó là mất đấng Christ. 흑암에 빠져서 세계복음화를 하지 못했습니다. Cho nên là chúng ta là trong bóng tối là mất. 그래서 지금도 237 나라 강대국의 박물관들을 하나하나 찾아가 보면 다 마리아가 그리스도보다 막 위에 다 있습니다. Chúng ta thư sẽ đi xem bao tặng của 27 quốc gia cũng mạnh thì mất. 다른 것이 그리스도보다 위에 있으면 안 됩니다. Không thể được là cái gì khác thì trên Christ. 전도자는 이런 눈으로 볼 줄 알아야 된다. Chúng ta luôn luôn nhìn thấy là mắt truyền đạo. 지금 5천 종족은 완전 네피림이 되었습니다.
Bây giờ là 5.000 dân túc là cũng toàn là Nephilim. 선교의 정신으로 바꿔야 됩니다. Chúng ta thay đổi là tinh thần truyền giáo 그리스도로 답이 나야 됩니다. và cũng là nắm chắc đón Christ. 그리스도로 답난 자는 다른 게 별로 필요 없습니다. Nếu mà chúng ta nắm chắc giáo ước chắc chắn thì chúng ta không cần khác. 요한복음 19장 3절 예수님께서 십자가에서 내가 다 이루었다고 말씀하셨습니다. Ở Giăng đoạn 19 câu 30 thì là trên thập tự giá là mọi việc đã hoàn thành. 우리가 그리스도의 이름으로 기도하면 하나님 응답 주십니다. Nhân danh Chúa Giêsu Christ thì là chúng ta nhận được ứng đáp. 그리스도가 답입니다. Đón Christ là ứng đáp. 우리는 다른 것이 보이지 않아야 됩니다. Thế thì chúng ta không cần cái gì đó. 모세도 사라지고 엘리야도 사라지고 오직 예수만 남았더라. 우리의 삶에 오직 예수가 되어지면 됩니다. Moses và Eli tất cả là đi rồi thì là duy nhất là Giêsu. 세례 요한, 엘리야, 예레미야, 선지자 종교가 아니다. 우리는 오직 그리스도다. Eli và các mục sư khác thì là không phải đâu. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님 아드십니다. 나의 주는 그리스도시다 고백했습니다. Piero bảo là Chúa Giêsu là Chúa chồng tôi. 이때 예수님께서 축복하시면서 너는 베드로다 그러면서 음부의 권세가 너를 이기지 못할 것이다. 내가 총려세를 내게 주노라. 이렇게 축복하셨습니다. Thế thì lúc này thì Chúa Giêsu bảo là bạn là hội thánh và cũng bóng tối là không thể tấn công được. 그래서 로마서 16장을 소개할 때 바울이 소개할 때 전부 그리스도 안에 있는 누구, 그리스도 안에 있는 누구, 오직 그리스도 바로 그런 걸 표현했습니다. Khi mà giới thiệu Roma đoạn 16 thì người ta nói rằng mỗi người đều là ai và trong đấng Christ. 그렇다면 그리스도가 주신 것을 우리는 삼집중하면 됩니다. Thế chúng ta cần tập trung chỉ là đấng Christ cho bạn. 3 세팅하고 3 응답을 누리면 됩니다. Thì đó là ba cái setting và ba cái gì đó. 본론입니다. Thân bài. 여러 가지 많은 문제들이 있지만 바로 우리가 바로 중요한 답이 있습니다. Chúng ta có nhiều vấn đề nhưng mà chúng ta có đáp án. 요한복음 14장 14절 내 이름으로 기도하라. Giăng 14 thì là hãy nhân danh tà ma cầu nguyện. 기도로 그리스도를 누리는 것입니다. Qua cầu nguyện thì chúng ta tân hướng. 기도가 중요한 것이 아니라 그리스도를 누리는 것이 중요한 것입니다. Không phải quan trọng là cầu nguyện thì quan trọng là tân hướng cầu nguyện. 본론 첫 번째입니다. Hôm nay thứ nhất. 자녀의 신분으로 그리스도를 누려라. Các bạn là tân hướng là con Đức Chúa Trời. 요한복음 1장 11절 12절에 보니까 그리스도께서 빛으로 오셨습니다. Giăng 11 12 là đấng Christ là đến ánh sáng. 그리스도를 영접하면 하나님 자녀가 됩니다. Những ai tiếp nhận thì Ngài đều thì ban quyền trở thành con cái Đức Chúa Trời. 그리스도 영접한 하나님의 자녀에게 너희는 세상의 빛이라 그랬습니다. Chúng ta là con cái Đức Chúa Trời là đó là ánh sáng cho thế gian này. 내가 빛이 되라 그랬으면 얼마나 부담되겠습니까? 그냥 빛이라고 했어요. Nếu mà trở thành là ánh sáng thì có áp lực nhưng mà chúng ta là cứ ánh sáng rồi. 내 안에 계신 그리스도가 빛이기 때문에 그렇습니다. Tại vì trong tôi là có ánh sáng có rồi. 베드로전서 2장 9절에 보니까 너희는 왕 같은 제사장이요 거룩한 나라요 그의 소유된 백성이니 이 아름다운 덕을 선전하게 하라십니다. 이 빛을 비추게 하기 위해서 우리를 부르셨습니다. Piero thứ nhất đoạn 2 câu 9 chúng ta được kêu gọi chiếu sáng ánh sáng này.
본론 두 번째입니다. Thứ hai, 그리스도의 권세를 누리는 것입니다. vui hưởng uy quyền của Đấng Christ. 제사장 같은 그런 축복을 우리에게 주셨는데 신명기 21장 5절에 보니까 제사장의 권세가 축복권, 판결권, 예배권이 있습니다. Phục truyền luật Lê Kỳ là đoạn 21 câu 5 thì quyền có ba cái là quyền xét đoán và quyền thờ phượng và quyền chúc phúc. 사도행전 3장 1절에서 12절에 보니까 예수 그리스도의 이름으로 일어나 걸으라. 바로 이런 권세를 사용한 것입니다. Cùng bộ đoạn 3 thì hãy đứng dậy và bước đi nhân danh Chúa Giêsu Christ. 사도행전 4장 12절 천하의 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없다고 했습니다. Cùng bộ đoạn câu 12 là ở dưới trời không có danh nào thì khác để chúng ta. 사도행전 8장 4절에서 8절에 빌립이 사마리아 성에 가서 그리스도를 일심으로 전하니까 일심으로 듣고 역사가 일어났습니다. Theo cùng bộ đoạn 8 thì Philip thì đi và truyền đạo thì gì đó thì 사도행전 16장 16절에서 18절에 사도 바울이 예수 그리스도 이름으로 명하노니 더러운 귀신아 나가라. 그때 귀신이 쫓겨나갔습니다. cùng bộ đoạn 16 thì môn đồ Paulo thì bảo là sử dụng quyền 빌립보서 tuyên cốt. 빌립보서 3장 21절에 그리스도의 이름은 만물을 복종케 하는 이름입니다. Philip đoạn 3 câu 21 thì danh Đấng Christ là danh mà muôn vật phải phục tùng. 마지막 세 번째 삶으로 그리스도를 누려라. Thứ ba cuối cùng là hãy vui hưởng Đấng Christ bằng đời. 24 생명과 능력을 누리는 것입니다. Tận hưởng 24 cuộc sống và sức mạnh. 기도 능력 25를 누리는 것입니다. Tận hưởng khả năng cầu nguyện 25 giờ. 기도 완성 영원으로 세상을 살리는 것입니다. Hoàn thành là cầu nguyện là may mắn. 이것으로 시대 살리는 작품을 만드는 것입니다. Đó là chúng ta làm tác phẩm. 25 기다림입니다. Đợi 25 하나님의 시간표가 돼야 되죠. thì biểu thời gian của Đức Chúa Trời. 그 언약 잡고 기다리는 것이다. Chúng ta cứ chờ là nắm chắc giao ước. 하나님의 나라라고 합니다. Đó là nước Đức Chúa Trời. 지속되는 영원 미래로 가는 것이다. Thì liên tục tiếp tục là vào nước mãi mãi. 요한복음 14장 16절 보혜사 성령이 너희 속에 계시겠다 그랬습니다. Giăng 14 câu 16 vì Đấng luôn luôn trong tôi. 26절에 그가 깨닫게 할 것이라고 했습니다. Câu 26 là Ngài sẽ ban cho hiểu biết. 요한복음 16장 13절에 그가 장래 일을 알게 할 것이라 했습니다. 16 câu 13 thì là biết được là tương lai. 말세에 내 남녀 종에게 성령을 물 붓듯이 할 것이다 이렇게 말씀하셨는데 사도행전 2장 17절에서 18절에 그대로 응답이 왔습니다. Thì là công vụ đoạn 2 là câu trả lời trong tương lai đã xảy ra như vậy. 결론 맺고 말씀 마치겠습니다. Kết luận. 저는 창세기부터 한 장씩 설교 시작해서 요한계시록까지 오게 됐는데 요한계시록 설교하려고 하니까 너무 아예 아득한 겁니다. Từ ngày xưa thì từ sang thế kỷ đến sách cuối cùng là rất là lâu dài và cũng hơi khó. 이해도 되지 않고 이게 뭔가 복잡한데 내가 어떻게 이거 설교할 수 있지 그랬습니다. Thì sách cuối cùng này rất là khó giải thích. 칼빈은 아예 요한계시록 주석을 쓰질 않았어요. 다른 건 다 썼는데 요한계시록은 아예 손을 안 댔습니다. Thì là nhà Calvin là cũng là không thể giải thích được là không viết được trong sách. 네, 그런 얘기 했더니 우리 경희 장로가 그럼 이거 요한계시록 건너뛰실 거예요? 그래서 해야지 어떻게 계속 한 장씩 남았는데 하나님의 계획 아닙니까? 그랬죠. Thế thì một bạn khác bảo là cái này skip được không? Là nuôi được. 요한계시록 하면서 이렇게 보다 보니까 전체적인 구조가 이렇게 보이기 시작했습니다.
Thì ông là khuyên khai huyền là cái này là nhìn thấy là tôn thể kinh thánh này. 예수님께서 봉인되어 있는 인을 하나씩 하나씩 떼어면서 이 땅에 오는 그 재앙과 말씀 성취와 그것들이 쭉 일어나는 거구나. 바로 그게 보였습니다. Thì là tôi biết được là khi mà Giêsu bỏ ra mỗi ấn thì là tai họa xảy ra cho thế gian này. 또 마지막 7번째 인을 뗄 때는 그 속에 7 나팔 재앙이 들어있구나. 그게 보였습니다. Ấn cuối cùng là trong đó thì có 7 cái ông loa. 또 마지막 7 나팔 재앙 그걸 불 때는 거기에 마지막 7 대접 재앙들이 있구나. 그게 보였습니다. Khi mà cũng là ông loa cuối cùng thì trong đó thì cũng 7 cái bát. 그래서 그것이 요약으로 하나가 딱 됐습니다. Thế thì tóm tắt lại một cái 777 재앙이구나. tai họa 777. 마지막 때는 777 재앙이 시작되는구나. Thì ngày cuối cùng thế gian cuối cùng là 777. 777 재앙을 해결하는 길 우리에게 777 기도로 주셨구나. Thế thì là tai họa 777 là giải quyết được là 이렇게 요약이 딱 되니까 cầu nguyện. 너무 이렇게 쉬운 거예요, 이렇게. Tôi biết được như vậy thì sau đó thì rất là dễ hiểu. 결론입니다. Kết luận 말씀이 어떻게 성취되고 있는가? là lời Đức Chúa Trời là hoàn thành như thế nào. 시대와 교회와 나에게 말씀이 어떻게 성취되고 있는가 확인해야 됩니다. Thời đại này là hội thánh này và cá nhân này là ứng nghiệm là như thế nào. 지금 구원의 메시지가 어떻게 성취되고 있는가? Lời kêu dối là ứng nghiệm như thế nào. 우리 교회는 어떻게 성취되고 있는가? Hội thánh này là ứng nghiệm là như thế nào. 나는 어떻게 성취되고 있는가? Cá nhân là ứng nghiệm lời Đức Chúa Trời như thế nào. 나는 어디쯤 와 있는가? Tôi đang ở đâu? 목사는 교회 커지면 현장 가지 말고 현장 갈 제자를 키워야 됩니다. Nếu mà hội thánh dân là lớn thì mục sư là không thể vào hiện trường được, là phải là môn đồ. 그리스도 언약 잡은 제자를 키우는 것입니다. Tức là mục sư là nuôi con môn đồ thì nắm chắc giao ước. 영세전 그리스도입니다. Là ngày xưa là Christ. 성삼위 하나님은 영세전부터 있었습니다. Là đấng Christ là ngày xưa là cũng có rồi. 성육신 되신 그리스도입니다. Khi mà là lời thành là thành linh là cũng hiện rồi. 구원주로 이 땅에 그리스도께서 오셨습니다. Và cũng Chúa để cứu rỗi là suốt đất này. 부활하신 그리스도입니다. Cũng là phục sinh lại là cũng Chúa. 지금도 살아서 역사하고 계십니다. Chúa ấy là cũng đang sống ở đây. 재림주로 오실 그리스도입니다. Cũng sẽ đến lại là cũng Chúa. 그 앞에 모든 왕이 무릎을 꿇을 것이다. Lúc đó thì các vua thì phục tùng cho Chúa ấy. 심판주로 오실 그리스도입니다. Chúa phán xét. 오늘 계시록에 그것이 증거되고 있는 것입니다. Thì hôm nay kiến lục trong là huyền khải. 만왕의 왕 되신 그리스도를 24, 25 영원으로 누리시는 저와 여러분 있기를 그리스도 이름으로 축복합니다. Thì hôm nay chúc phúc là các thánh đồ là các vua và đấng Christ. 다 같이 옆 사람을 축복하겠습니다. Là chúc phúc bởi nhau. 옆 사람 같이 인사하세요. 당신은 구원받은 하나님의 자녀입니다. 그리스도께서 영원히 당신과 함께 하십니다. 그리스도 24, 25 영혼의 응답을 주십시다.
기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 우리와 함께 하시고 말씀 주시고 예배 축복 누리게 하심을 감사합니다. 주 예수의 이름으로 기도합나이다.